có vậy. Xui bán áo hết rồi hả? Ghê, ba sáng ngày mấy triệu luôn. Sơm không? Nào này cái hạt ha, cái hạt 30.000 trăm giá bình thường đặt lạc nha. Biết sao vậy?
mấy sáng mai hả? Sáng mai hả chị? 100 nữa. Mấy giờ thì sáng được rồi? 8 giờ. 8 giờ. Ăn 8. Ai đòi Hello mọi người. Qua Tết nay rồi mình đi luôn. Có người tới rước luôn rồi. Lên xe bông. Cháu tôi rước rồi nha. Thắng Ngọc. Hả? Ngồi nữa hả? chị đúng không? Đó, chị đeo mình nói rồi chị thôi. 50 đúng không? Vậy là chú 50 cha 50. Có chăng không? Có 2 con bưởi này không? Rồi qua Luôn nữa. Đó. có tiền vô để có tiền cái chữ bánh với cái tiền là cái chữ ngoài trái. Chị ra ngoài thì cổ in cũng lẹ lắm. Chút xíu rồi 5-10 phút là xong rồi. Đó là chúng này luôn phải không? Đúng rồi. Đó, Con không để lòng cái giá tiền thì con cứ kêu để lên trên, cầm lên nó còn thấy cái giá. để cái góc ở trên cùng á. Chia sẻ cái gì chia sẻ cái kinh nghiệm đó không Cưng? Đúng vậy. Rồi để qua cho nên mình có kinh nghiệm. Rồi, đó tự hát một hòn, tự hát một hòn. Đây, Rồi mình chưa đây chưa mình cháu yêu. rồi. Trời ơi, có phượng nè, có Phượng bọ. của cháu yêu mà. Đúng rồi. Mấy ngày mà trước Tết này thì em còn gửi cho chị này giờ không biết gửi. Nó cần hãy qua. Ủa cái đầu nó cắm ở đâu? Ôi còn rất là